Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 180, sau khi Đại La Tiên Kiếm của Thạch Hạo hấp thu năng lượng thất thải tiên kim, nó đã ngay lập tức có sự thay đổi. Thế nhưng, đang trong lúc mọi người kiểm tra Đại La Tiên Kiếm thì ở phía xa lại đột nhiên xuất hiện một luồng ánh sáng lao tới. Rất nhanh, Thạch Hạo cùng mọi người đã phát hiện ra nó, đang định ra tay thì luồng ánh sáng kia hiện ra một thân ảnh nữ nhân tóc trắng. Thế vậy, mọi người vô cùng kinh ngạc, sau một hồi trò chuyện, Thạch Hạo mới nhận ra đây là Bạc, con chim mà khi xưa hắn bắt được. Gặp lại người quen, Thạch Hạo đã liền mở tiệc đại khách. Rất nhanh, khi màn đêm buông xuống, Thạch Hạo cùng mọi người đã cùng nhau quây quần bên bếp lửa. Vừa ăn uống vừa nói chuyện, mọi người mới biết về cơ duyên giữa Thạch Hạo và cô gái kia. Thì ra, nàng là Tuyết Lâm, người có hy vọng lớn nhất có thể tiến hóa thành Tuyết Hoàng. Nghe vậy, mọi người cảm thấy vô cùng kinh ngạc. Cứ thế, tất cả vừa ăn uống vừa say sưa nghe Tuyết Lâm kể chuyện. Sau một hồi, mọi người liền chuyển chủ đề sang tu luyện. Và tất nhiên, mọi người ở đây cũng đều chuẩn bị bước tới bước cuối cùng, đó là tu ra tinh khí. Chính vì thế, ai cũng rất mong có được kinh nghiệm. Bởi thế, Thạch Hạo liền nói với Tuyết Lâm, hắn sẽ giúp nàng thành công bước ra bước kia. Đổi lại, hắn muốn được thấy cung điện chí tôn. Nghe vậy, Tuyết Lâm cũng chậm rãi kể lại chuyện năm đó, nàng đích xác có nhìn thấy. Thế nhưng sau đó quay lại thì không còn nữa, con rùa cõng cung điện chí tôn đã rời đi từ lâu. Căn cứ theo tọa độ, dường như nó đã đi vào khu không người, hẳn là đi tới cổ thành Minh Ước. Tới đây, Thạch Hạo chấn động, trong đầu lại một lần nữa nhớ tới Minh Ước Thái Cổ, anh ấy tự nhủ mình nhất định phải đi tới đó. Cuối cùng, trò chuyện một hồi, Tào Vũ Sinh quyết định sẽ rời đi để bước nốt bước cuối cùng, hắn còn rủ cả Đả Thần Thạch đi nữa, thế nhưng Cục Đá không chịu. Còn Thanh Y, nàng cũng muốn đi giải quyết mọi thứ với chủ nhân của mình. Nghe vậy, Thạch Hạo muốn nói gì thì Thanh Y đã từ phía sau ấn nhẹ tay lên vai anh ấy cản lại. Sau đó, nàng nói với Thạch Hạo mình có Thanh Nguyệt Diễm bảo vệ, sẽ không gặp nguy hiểm gì. Tới đây, Tuyết Lâm cũng nói mình muốn rời đi, thế nhưng bé Thỏ đã liền cầm tay nàng và giữ lại. Dường như bé Đỏ rất thích vị tỷ tỷ có mái tóc trắng giống như mình. Cuối cùng, ai cũng có con đường của riêng mình. Đêm hôm đó, mọi người say sưa trò chuyện, xong xuôi, mọi người cũng liền ngồi xuống tiến hành bế quan tu luyện. Đến khi mặt trời ló dạng, tất cả cũng chia tay nhau rời đi khỏi nơi này. Rất nhanh, từng luồng ánh sáng lóe lên, tất cả biến mất. Còn Tuyết Lâm, nàng lại một lần nữa hóa thành bản thể, rồi bay nhanh về phía xa kia. Nhìn theo mọi người vừa đi xa, ánh mắt Thạch Hạo có chút buồn bã. Bây giờ, bên cạnh hắn chỉ còn lại bé Thỏ mà thôi. Sau đó, hai người cũng nhanh chóng rời đi khỏi nơi này. Thời gian qua đi không lâu sau, Thạch Hạo đã dẫn theo bé Thỏ cùng Đả Thần Thạch đi tới Hàn Giới. Phía trước mắt họ là một con đường trắng như tuyết. Ở vị trí trung tâm kia chính là một cái pháp trận rộng lớn. Thế nhưng ở gần đó, nơi có cái lạnh thấu xương kia đã có không ít thi thể bị đông cứng. Vừa đi tới, Đả Thần Thạch đã nhìn ngắm xung quanh xem pháp trận ở tại đây. Đảo mắt một hồi, Thạch Hạo liền sai Đả Thần Thạch bố trí vài cái trận pháp. Thế nhưng cũng trong lúc này, Đại La Kiếm Tiên trong người Thạch Hạo lại tự động bay ra, rồi tỏa ra hào quang sáng chói. Tới đây, Thạch Hạo khiếp sợ, anh ấy cảm nhận được một luồng khí tức tiên đạo. Cũng trong lúc đó, ở tại con đường đá khi trước Thạch Hạo tu luyện, có rất đông quái thai đã tới bao vây anh ấy lại bên trong. Thế nhưng bọn họ không biết, Thạch Hạo đã sớm đoán được chuyện này nên đã bày ra một cái pháp trận cùng hư ảnh mình đánh lừa bọn họ. Còn đám người kia vừa tới, bọn họ rất nhanh đã gầm lên, sau đó chủ động công kích về phía hư ảnh Thạch Hạo đang ngồi tu luyện. Rất nhanh, từng đòn mạnh mẽ cũng được bọn họ tung ra, chỉ trong giây lát, công kích như mưa đã điểm phóng xuống. Giờ khắc đó, hư ảnh Thạch Hạo ở vị trí trung tâm chịu phải sự công kích vô cùng mãnh liệt. Thế nhưng, cũng vì vậy mà sát trận đã được khai mở. Rất nhanh từ trên trời cao, một cái trận pháp sáng lên, sau đó một hư ảnh kiếm khí kinh người cũng liền ập xuống. Chỉ trong tích tắc, một đòn công kích mạnh mẽ đã liền ập xuống đám người kia, khiến bọn chúng phải sợ hãi vội vàng đón đỡ. Cứ thế, bên trong trận pháp, Thạch Hạo ngồi lẳng lặng tại chỗ, còn bên ngoài, đám người kia thì bị pháp trận công kích mà đâu biết, đây hoàn toàn là giả. Cũng trong lúc đó, ở tại Hàn Giới, Thạch Hạo sau khi cảm nhận được khí thức tiên đạo, anh ấy liền phóng lên không trung, bàn tay nắm chặt Đại La Tiên Kiếm chỉ thẳng trời cao. Nhất thời, một luồng ánh sáng kinh khủng lóe lên, chỉ trong tích tắc, lôi điện mang theo dị tượng kinh người cũng liền bạo phát. Đến đây thì hết tập 181 Thế Giới Hoàn Mỹ. Các bạn đừng quên, 17 tháng 9 này sẽ có bản movie cực cháy của Thạch Hạo và Hỏa Linh Nhi đấy. Thông tin chi tiết hãy xem ở video trước đó nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.